rạch ra yêu thương nơi mặt trời về ngủ, biển dịu êm ướp sắc đỏ hoàng hôn, những con tàu chưa ngày mai vượt sóng thì thầm câu gì với phố chiều nay. Qua tam quan ta thấy yêu hơn đất trời quê mình, vượt mọi gian nan vươn lên cùng đất nước, nào cầm tay nhau cùng hát khúc yêu thương. Ôi sông Kiên sông hát mênh mang bên thành phố trẻ, nào cùng chung tay xây tương lai rực rỡ, rộn ràng trong tim một khúc hát yêu đời. Xa yêu thương nơi mặt trời về ngủ, biển dịu êm ươm sắc đỏ hoàng hôn, những con tàu chờ ngày mai vượt sóng thì thầm câu gì với phố chiều nay. Mọi gian nan vươn lên cùng đất nước, nào cầm tay nhau cùng hát khúc yêu. Không á. Lấy cho con bự chị. Đây là cá gì vậy chị? Cá chẽm. Nó sống gần đây. Em lên hai nhóm mỗi nhóm đi con. Em lên chị. Cá nó nằm đậu sát bờ vậy mà vẫn có hả chị? Lên đi. Con bảy trăm hả? Dạ, chạy về đây luôn. Là nước đầy quá, nước lớn quá. Dạ. Là anh bỏ cái lưới đó bao lâu quá? À, bỏ xuống chừng chút xíu à. Chút xíu là có liền con. Được hai con vậy luôn. Không có lâu, trong vòng nửa tiếng hồ là gọi lưới rồi. Dạ. Vậy là ở đây cái vùng biển này nó cũng trù phú anh. Dạ. Có khi kéo bên kia, có khi tuốt trên trảnh đó, hồi mấy bữa trước là quýnh lưới là 5-6 con. Dạ. Ở đâu nữa, biển ở đâu nữa? Biển này nó dài qua tới bên đó luôn. À dạ, nó tới dài chỗ cái hòn trên cái hòn đất vậy đó. À ở trên hòn đất à. Là anh là người ở đây đâu? Ở đây. Chỗ khúc chỗ gạch giá này nè, quẹo vô. Dạ. Là nghề của anh làm được bao nhiêu năm à? Cũng 4-5 năm rồi. Dạ.
thu nhập cũng ổn ha. Được, cũng sống được. Dạ. Như mình khỏi đi làm mướn nha. Dạ, anh tên gì? Anh Vũ. À, anh Vũ, anh ở ngay trong thành phố luôn. À, ngay thành phố luôn. Dạ. À, cảm ơn anh ha. Bây giờ chuẩn bị đi tới đâu chị? Đi đánh ở đâu nữa? Đánh dài dài lên trên kia. Bữa nay nước lớn quá. Dạ. Dạ. Dạ, năm mới chúc mấy anh em được gặt hái nhiều ha, được mẻ lớn ha. Ôi sông Kiên, sông hát mênh mang bên thành phố trẻ. Nào cùng chung tay xây tương lai rực rỡ, rộn ràng trong tim một khúc hát yêu đời. Dài dài